Xin chào các bạn đã đến với kênh YouTube của mình. Mình sẽ giúp các bạn hết sợ tiếng Anh và học tiếng Anh hiệu quả hơn nha. Video hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau phân tích bài hát All Too Well, một ca khúc Taylor viết để kể hết về mối tình ngắn ngủi nhưng mà rất sâu đậm và nhiều liên tiếp với tài tử Jake Gyllenhaal. Sau khi xem hết video này và hiểu được nội dung của bài hát thì các bạn sẽ cảm nhận được sự xuất sắc trong sáng tác của Taylor. Vậy chúng ta bắt đầu nha. I walked through the door with you. The air's good cold, but something about it felt like home somehow. 4 câu hát đầu. Taylor hồi tưởng lại một kỷ niệm sang nhà chị của người yêu chơi. Nhưng hãy chú ý tới the air was cold, but something about it felt like home. Tuy tiết trời có hơi lạnh đấy, nhưng vì có anh đi cạnh em cảm thấy gần gũi ấm áp, như chúng ta là một gia đình vậy. Em để quên chiếc khăn quàng, nhưng anh vẫn giữ nó ở trong ngăn kéo đến tận bây giờ. Đủ để thấy chàng vẫn còn trân trọng, còn nàng thì nhiều luyến tiếc. Ôi sự ngọt ngào của anh, và cả sự ngỡ ngàng của em. Chúng ta cùng nhau hát trên xe, lạc giữa vùng quê. Ta có từ disposition bằng với tire personality, có nghĩa là chỉ tính cách của một người. Wide eye gaze, một ánh nhìn với đôi mắt mở to, ý tức là chỉ sự ngỡ ngàng. Get lost có nghĩa là bị lạc đường á. Vẫn là những khung cảnh, những kỷ niệm ngày xưa của Taylor và người yêu, cùng nhau đi, cùng nhau cảm nhận không gian hòa quyện và tình yêu đôi lứa. Cô còn nói I can picture it after all these days. Em có thể chụp lại được mọi thứ. Ý ở đây là Taylor vẫn còn nhớ y nguyên mọi thứ ngày đó. Cộng với giọng hát ngọt ngào và luyến láy da diết, đủ để thấy rằng Taylor vẫn còn rất nhớ nhung như thế nào. And I know it's long gone. That magic's not here no more. Nhưng bây giờ, em biết chuyện tình mình đã hết. Chẳng còn những phép màu nào nữa. Và em nghĩ là mình ổn. Nhưng thực tế trong lòng, em muốn nói rằng mình chẳng ổn chỗ nào cả. Bất giác ở hiện tại, cô cũng biết rằng chẳng còn gì nữa. Những kỷ niệm, phép màu của tình yêu cũng đã trôi đi. Cô tự nhủ rằng mình sẽ ổn. Nhưng thực tế trong lòng, mọi thứ còn ngổn ngang rất nhiều. Ở đoạn tiếp theo có một hình ảnh rất là hay. Kỷ niệm vẫn chẳng ngừng ùa về ở góc phố nhỏ đó. Vì mải ngắm em mà anh suýt vượt cả đèn đỏ. Sự ví von rất nhẹ nhàng, đáng yêu, ngây thơ, nhưng mà lại rất gây thương nhớ. Các bạn có thể tưởng tượng cảnh chàng trai mải ngắm nhìn một cô gái đi trên đường đến nỗi suýt vượt cả đèn đỏ, như là một cảnh trong phim đầy lãng mạn, quên hết mọi thứ xung quanh. Khi nghe Taylor hát đoạn điệp khúc này, cảm xúc ùa về rất mãnh liệt. Dù mình chỉ là người nghe, không phải là người trong cuộc, nhưng mình cũng cảm nhận được sự luyến tiếc, nhớ nhung rất nhiều. You almost run the rest, 'cause you were looking over me. I remember it all too well. Em nhớ hết mọi thứ chứ? Nhớ mọi thứ rất rõ. Hết lời 1 sang lời 2, Taylor nhớ lại một ký ức không mấy vui vẻ. You was tossing me the car keys, fuck the patio key, key train on the ground. You were always keeping town. Anh ném cho tôi chùm chìa khóa ô tô, nó nằm chỏng chơ dưới đất. Ôi cái tính gia trưởng chết tiệt của anh. Và chúng ta cứ thế im lặng rồi cho qua. Skipping town. Trong đoạn này có cụm từ mà mình thấy rất nhiều video Việt sub trên YouTube không dịch đúng. Đó chính là từ skip town, có nghĩa là rời bỏ đi mà không nói một tiếng nào cả, kiểu như mình biến mất. We were always skipping town. Chúng ta cứ dần im lặng rồi để mọi thứ trôi qua. Đây cũng chính là lý do khiến rất nhiều cuộc tình phai mờ và dần phải dừng lại. Ở đây chúng ta cũng có thể thấy được thái độ của anh người yêu có vẻ rất thờ ơ, bạc nhược. Anh ta ném chùm chìa khóa về phía Taylor, mặc cho chùm chìa khóa rơi xuống đất. Có thể thấy hành động này như kiểu buông lơi, mặc kệ tình cảm tới đâu thì tới. He's gonna say it's love. You never called it what it was. Till we were dead and gone and buried. Người ta gọi đó là tình yêu, còn anh thì chẳng bao giờ coi nó như vậy, kể cả tới khi chúng ta có mồ yên mà đẹp đi chăng nữa. Tiếp nối với cảm xúc hụt hẫng,
đôi khi là ức chế, thì Taylor cũng thổ lộ rằng khi mối quan hệ này chỉ có một mình cố gắng thì nó chẳng tới đâu, rồi cũng bị chôn vùi và kết thúc. Đoạn này có rất nhiều cụm từ khó dịch vì lời hát của Taylor có quá nhiều ẩn ý. Take the pulse mang nghĩa là đo nhịp tim, ý là xem xét lại tình cảm của bản thân. Grave có nghĩa là mồ mả. 3 months in the grave ý chỉ giai đoạn 3 tháng yêu nhau nhưng không hề vui vẻ, có thể so sánh như là ác mộng, đen tối. Tiếp tục có cụm từ là reach for somebody, cố gắng vì người nào đó. Và hold my lifeless frame, ý chỉ là cứ giữ mãi cái hình ảnh vô vọng, vô hồn, tức là khiến cho người ta thất vọng rất nhiều. Có thể thấy là đoạn này Taylor cảm thấy rất là thất vọng khi mà mình cứ cố gắng níu kéo một cuộc tình mà chỉ có một mình cố gắng. Và em biết chuyện cũng qua lâu lắm rồi, em cũng chẳng thể làm được gì khác nữa. Mọi thứ về anh, em cũng thôi nhớ lâu rồi. Để em quên đi lý do tại sao em lại thiết tha như vậy. Sau khi gợi lại rất nhiều kỷ niệm cùng người yêu, thì Taylor lại cho thấy hiện tại cô muốn quên đi mọi thứ rồi. Chuyện đã qua đủ lâu, cô cũng chẳng muốn nhớ đến vì sao mình lại yêu người ta nhiều như vậy. Cảm xúc lẫn lộn như thế này cũng đủ hiểu rằng lòng của cô vẫn còn rối bời. Cause that, we are again in the middle of the night. We're dancing around the kitchen in the refrigerator light. Down the stairs, I was there. I remember it all too well. Đêm nay, chúng ta lại cùng nhau ở đó. Chúng ta sẽ lại cùng nhau khiêu vũ bên ánh đèn hắt ra từ tủ lạnh trong bếp. Em đã ở đó, ngay dưới chân cầu thang. Em vẫn nhớ mọi thứ nguyên vẹn, mọi thứ vẫn đẹp như vậy. Khi vừa tự nói với bản thân rằng mình đã quên hết rồi, nhưng ngay sau đó ký ức lại ùa về. Mình cùng khiêu vũ nhé, em nhớ mọi thứ chúng ta có với nhau đều đẹp như thế. Bài hát này còn rất dài, nhưng cảm xúc cứ đan xen liên tục. Cô muốn nhớ, nhưng rồi lại muốn quên. Cô thấy anh thật đáng để yêu, nhưng lại cũng thật đáng trách. Taylor cũng thấy lòng mình thật rối bời. Tại sao mọi thứ đều rất đẹp mà để rồi lại tan vỡ. Thật sự thì sáng tác này của Taylor rất tuyệt vời. Lời ca bay bổng, khi gợi lại được những kỷ niệm xưa, giọng hát nhiều luyến tiếc và oán trách. Nếu bạn đang muốn tìm một bài hát hay, buồn, sâu lắng, oán trách, giận hờn, nuối tiếc vì một cuộc tình từng rất đẹp nhưng đã tan vỡ, thì All Too Well chính là dành cho bạn.